Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ show cho anh em xem trước về cái bản cập nhật 7.0, xem là nó có gì đặc biệt nhé. Rồi, trước tiên là anh em đang thấy một cái màn chào mừng rất đẹp liên quan đến cái cuộc đổ bộ của nữ bá tước Gai và quân đội đồng minh vào một cái mảnh đất, một cái công trình hoặc là một cái cứ điểm của Hắc Quạ nào đó được thiết kế rất đẹp. Và chúng ta sẽ có một cái phiên bản, số lượng phiên bản ở góc trên bên trái là 7.00. Và cái bản cập nhật này nó cũng sẽ khá là nặng, và có lẽ là anh em sẽ cần phải tải trước một số cái phần cập nhật trước để chúng ta có thể chuẩn bị tinh thần một cái thời gian bảo trì rất lâu. Ok. Rồi, trước tiên chúng ta sẽ có một màn chào mừng khi anh em download thành công phiên bản 7.0. Chúng ta sẽ có cái thay đổi về cái quy tắc di trú cho các server khác nhau. Lúc này thì máy chủ nó sẽ được chia ra thành 3 cụm server. Và trước 180 ngày đến 300 ngày và từ 300 ngày trở lên. Thì trong cùng một cụm máy chủ thì chúng ta sẽ được di trú free. Và trong vòng 7 ngày, cứ mỗi 7 ngày thì anh em sẽ được nhảy server một lần. Đấy, và chúng ta sẽ không mất vé nếu như nhảy cùng một cụm máy chủ. Và các cái máy chủ sẽ thỏa mãn điều kiện để trở thành máy chủ vinh quang. Và đối với máy chủ vinh quang thì nó sẽ có một số cái hạn chế nhất định. Và trong từng cụm máy chủ khác nhau sẽ có cái tiêu chí để chọn ra số lượng máy chủ vinh quang khác nhau. Rồi, phần tiếp theo là liên quan đến thay đổi cái cơ chế của sĩ quan. Chúng ta sẽ có thêm hai cái ô sĩ quan, 2 ô kỹ năng sĩ quan nữa dành cho các sĩ quan để chúng ta có thể học được các skill của các sĩ quan khác để bổ trợ cho mình. Điều này là chúng ta sẽ có khả năng là tùy biến cái phần sĩ quan hơn nhé. Thì tí nữa thì mình sẽ đi chi tiết hơn về phần sau. Và cuối cùng chúng ta sẽ có một cây công nghệ mới là Modern Wear. Và khi chúng ta upload được full toàn bộ cái Modern Wear này thì cái hiệu ứng nó sẽ được biến đổi sang một cái màu xanh nhìn rất là đẹp. Rồi, bây giờ đến cái phần chi tiết. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ cùng ngó qua cái cây công nghệ chiến tranh hiện đại. Thì cái cây công nghệ này nó cũng chia ra làm 4 nhánh: bộ binh, xe tăng, pháo binh và máy bay. Thì mỗi cái nhánh của chúng ta nó cũng sẽ có khả năng là tăng sát thương cho chủng loại quân tương ứng. Và đồng thời nó còn tăng sát thương cho cả pháo phòng không lẫn các căn cứ ở trong lẫn các cái đơn vị đồn trú ở trong căn cứ, hoặc là các cái khẩu pháo của căn cứ. Điều này có nghĩa rằng là chúng ta sẽ có một cái phần phòng thủ nó khỏe hơn rất nhiều, và các đơn vị quân đội của chúng ta khỏe hơn rất nhiều. Rồi, điển hình là đơn vị bộ binh, chúng ta có bộ binh của Đức, của sư đoàn tiên phong sẽ có khả năng bắn xuyên giáp nhiều hơn. Rồi bộ binh của đảng trật tự thì sẽ có khả năng là tăng kháng sát thương khi ở trạng thái low cost nhiều hơn. Rồi là bộ binh của Liên minh tự do thì có khả năng là tăng cái thời gian của bom khói. Ngoài ra thì nó cũng có thêm một vài cái búp liên quan đến là tăng số lượng lính dự bị, rồi là kháng sát thương của bộ binh đối với các đơn vị khác như là xe tăng, như là pháo binh, như là đối đầu với các đơn vị bộ binh khác. Thì anh em có thể pause hoặc là tua chậm cái đoạn video clip này để chúng ta xem lần lượt chi tiết từng cái mục công nghệ một. Và đây là cái mục công nghệ cuối cùng khi mà chúng ta unlock toàn bộ đến cái nhánh bộ binh cuối cùng nhé. Thì nó tăng cho bộ binh rất nhiều. Ngoài cái việc là gây ra sát thương hoặc là trong trạng thái low cost thì bộ binh cũng nhận thêm tăng thêm sát thương hoặc là tăng thêm HP. Rồi, nhánh xe tăng của chúng ta cũng sẽ có những cái mục tương tự như là bộ binh. Ví dụ như tăng kháng cho xe tăng, tăng cường hỏa lực cho xe tăng, hoặc là tăng về độ bền cho căn cứ, độ bền cho xe tăng, hoặc là thậm chí là hỏa lực cho căn cứ và các cái đối đầu của xe tăng. Còn đây là dành cho xe tăng hạng nặng và xe tăng hạng siêu nặng sẽ nhận được ít sát thương hơn khi mà đến từ các cái đòn đánh thường là 15%. Rồi xe tăng chiến đấu chủ lực thì có 40% là nhận thêm 15% hỏa lực, cộng dồn tối đa 3 lần là thành 15% hỏa lực trong 5 giây. Đó. Còn xe diệt tăng hoặc là trực thăng thì sẽ có khả năng bắn xuyên giáp.
thì bắn xuyên giáp thì nó sẽ nhận thêm 5% hỏa lực và giảm đi tốc độ của chạy của đối phương. Thì các mục còn lại thì mình thấy là nó cũng giống như là đối với bộ binh thôi, nhưng mà nó thay vào đó là xe tăng thì nó cũng giống nhau. Cụ thể ở đây thì chi tiết cái mục này nó là 15%, nhìn rất là nhiều. Rồi xe tăng thì có thể nhận thêm 5% sát thương và kháng sát thương, và khi xe tăng tiêu diệt được một đơn vị của địch thì nó lại nhận thêm là sát thương và kháng sát thương nữa. Đồng thời là tăng thêm tốc độ. Ui, quá là nhiều nhờ. Còn nhánh pháo binh, chúng ta sẽ xem nhánh pháo binh có cái gì. Nhánh pháo thì sẽ là dàn phóng tên lửa, thì sẽ giảm thời gian lốt đạn đi lên đến 0,4 giây cho đến lần lốt tiếp theo. Tức là cứ thế giảm mà, cứ mỗi lần bắn là giảm đi 0,4 giây cho lần bắn tiếp theo. Và pháo binh thì cứ 3 phát bắn thì sẽ có 50% hỏa lực. Và pháo chống tăng thì sẽ có khả năng là bắn thêm xuyên giáp, và nó sẽ nhận thêm 5% sát thương trong 4 giây, up to đến 3 lần, tức là 15% sát hỏa lực trong 4 giây. Đúng không? Rồi cuối cùng cái công nghệ cuối cùng của nhánh pháo thì sẽ vẫn là giống như là nhánh xe tăng thôi, là thêm 5% sát thương và hỏa lực, sát thương và kháng sát thương cho pháo binh. Rồi là dựa trên lượng độ bền còn lại mà nó có thể gây ra được nhiều HP hơn, nhiều sát thương hơn. Có nghĩa rằng là gì? Cứ nhiều máu hơn thì nó sẽ gây ra nhiều sát thương hơn. Rồi bomber thì trên 50% sinh lực thì sẽ gây ra 10% hỏa lực, mà dưới 50% sinh lực thì sẽ nhận thêm giảm thì sẽ tăng thêm 5% kháng. Còn tiêm kích thì có 5% hỏa lực trong 5 giây. Và nếu như không di chuyển, tức là nếu như chúng ta đứng im thì nó sẽ có như thế, còn nếu như chúng ta di chuyển thì nó sẽ không còn. Đấy ạ. Còn cái mục này thì nó giống với 3 cái nhánh còn lại thôi, thì nó bổ trợ cho trực tiếp cho máy bay, cho tiêm kích hoặc là cho máy bay ném bom của chúng ta. Rồi phần tiếp theo chúng ta sẽ xem về các thay đổi trên sĩ quan. Rồi đây là một cái giao diện rất là mới, chúng ta sẽ thấy các sĩ quan bây giờ nó sẽ có các biểu tượng của trên các cái skill 2, 3, 4. Các cái skill này người ta sẽ đánh dấu là về các cái skill liên quan đến tấn công, liên quan đến phòng thủ hoặc là liên quan đến kỹ năng đặc biệt. Và mỗi sĩ quan sẽ có được 2 cái ô để học các kỹ năng của sĩ quan khác, tùy thuộc vào thời gian của máy chủ mở. Trước đến thời điểm 182 ngày thì chúng ta sẽ active được cái ô đầu tiên, và đến 300 ngày trở đi thì chúng ta sẽ có ô thứ hai. Và nhiệm vụ của chúng ta là sẽ lựa chọn các cái skill của các sĩ quan khác nhau, và chúng ta chỉ được quyền lựa chọn là mỗi một ô chỉ được lựa chọn là các skill khác chủng loại, tức là chúng ta không thể chọn được 2 skill cùng là tấn công hoặc là 2 skill cùng là phòng thủ, mà bắt buộc là phải lựa chọn một skill tấn công và một skill phòng thủ, hoặc là một skill cân bằng, hoặc là một skill liên quan đến kỹ năng đặc biệt. Và chúng ta được quyền lựa chọn của tất cả các cái đơn vị lục quân nếu như mà chúng ta đang là sĩ quan lục quân. Còn tương tự như vậy là sĩ quan không quân chúng ta cũng thế. Như thế này thì chúng ta sẽ thấy được rằng là cái trò chơi Warpath này nó sẽ thay đổi cái việc chiến thuật, nó sẽ tăng tính chiến thuật của trò chơi lên rất nhiều. Chiến thuật ở đây là việc là chúng ta sẽ phải lựa chọn các skill sĩ quan như thế nào cho nó hợp lý, như thế nào cho nó tốt. Và cái việc mà bổ trợ các skill sĩ quan khác nhau nó sẽ đem đến cái con xe tăng, con bộ binh, con pháo binh của anh em tham gia trên chiến trường nó khác nhau. Và sau này mình kỳ vọng là có rất nhiều các bài guide, các bài build, các bài xây dựng đội hình, xây dựng sĩ quan để dành cho anh em. Cái này cực kỳ hay và mình nghĩ là nó rất hay đó. Và sau khi mà anh em đã học skill xong, như của mình Spanner ở đây, chúng ta sẽ có 2 cái dấu chấm ở cạnh góc bên trái của cái ô biểu tượng sĩ quan ở đây nhá. Đấy, và chúng ta chỉ có thể học các skill này cho một sĩ quan thôi. Và sĩ quan đã học skill rồi thì các sĩ quan khác không thể học trùng cái skill đấy của sĩ quan đó nữa. Ví dụ như là Spanner mình đã học của Percy, của chiến binh thiết giáp, thì sang các sĩ quan khác mình không thể học đúng cái skill đó của Spanner, của Percy hoặc là của chiến binh thiết giáp nữa. Được chưa? Đó, thì ở đây nó rất là hay. Và mình kỳ vọng là nhiều bài guide và nhiều bài hướng dẫn, cộng thậm chí nhiều combo về skill có thể bùng nổ ở trong giai đoạn sau của cái trò Warpath này. Và như thế này thì mình đánh giá rất cao cái khả năng sáng tạo của đội ngũ phát hành, đội ngũ phát triển của trò chơi. Được chưa? Rồi ở đây chúng ta có thêm thông tin về sĩ quan mới. Sĩ quan đầu tiên mà mình có thể giới thiệu cho anh em là một sĩ quan dành cho pháo binh của Liên minh Tự do. Và chúng ta lưu ý là sĩ quan này là sĩ quan cho cái giai đoạn là 300 ngày trở lên và chỉ có thể kiếm được ở trong quầy rượu.
Rồi chúng ta vừa nhìn thấy kỹ năng chiến thuật đầu tiên, đây là kỹ năng thứ hai. Và kỹ năng thứ ba của cô nàng này là gì? Tăng có 10%, có 25% gây ra silent, tức là gây câm lặng cho đối phương, làm chậm cái thời gian ra kill của đối phương đi 2 giây. Cái này là một bản nâng cấp của Mary nhớ. Rồi cái kỹ năng thứ tư là có 35% sát thương cho các đơn vị dựa trên lượng HP hiện tại. Và kỹ năng cuối cùng là cộng thêm một ô lưới bản đồ nữa. Như vậy là mình kỳ vọng là khi mà có sĩ quan này cộng với Antonia Shevchenko thì nó sẽ thành một cái bài 6 ô. Một cái bài 6 ô, mình không biết là có được 6 ô hay không, thì có lẽ là phải đợi các boss test thêm, bởi vì nó là sĩ quan quầy rượu. Mà nếu như là 6 ô thì quá là bá đạo, giống như cái thời kỳ 5 ô ngày xưa. Rồi cái sĩ quan thứ hai là một sĩ quan linh hoạt của Liên minh Tự do. Rồi anh chàng này có khả năng gây ra sát thương dựa trên lượng giáp của đối phương. Đối phương càng nhiều giáp thì anh ta gây ra càng nhiều sát thương. Một cái con số rất là buồn cười, đúng không ạ? Tức là ở đây hệ số là 80, nhưng mình không biết là cái 80 này nó có như thế nào so với cái lượng sát thương gây ra. Nhưng mà cứ là 100mm độ bền thì độ dày giáp thì nó sẽ ăn thêm cái này, rất là hay. Đúng không? Rồi cái thứ hai là bonus thêm 20% sát thương. Cái này nó cũng giống như các sĩ quan khác, không có gì để bàn cả. Rồi cái kỹ năng thứ ba là có 10% gây ra tình trạng crit damage. Crit damage này ngày xưa nó chỉ có xuất hiện ở trên các sĩ quan tiêm kích, thì bây giờ nó đã có xuất hiện ở trên các sĩ quan lục quân rồi. Rồi và cái kỹ năng thứ tư là tăng kháng sát thương lên 15% và giúp cho căn cứ của chúng ta tăng thêm 25% kháng nếu như anh chàng này đang đồn trú trong căn cứ. Tuyệt vời. Rồi cái kỹ năng cuối cùng là nó dia thêm 20% đam thêm cho các cái đòn đánh thường, và mỗi đòn đánh thường sẽ có thêm như này. Và anh ta đặc biệt là anh ta sẽ là một cái sĩ quan 182 ngày. Quá là tuyệt vời, mình thấy cực kỳ là hay và cực kỳ ưng ý đối với sĩ quan này. Rồi sang bên sĩ quan tiêm kích, chúng ta có một anh chàng tiêm kích của Nga. Anh chàng này cũng là một trong số những sĩ quan mà có khả năng gây ra sát thương sĩ quan cực kỳ là lớn. Anh ta có thể gây ra được đến 800, hệ số sát thương là 800. Và sẽ có 25% cơ hội dia thêm là một cái hệ số là 100 nữa trong vòng 4 giây. Các sĩ quan dành cho tiêm kích hoặc là sĩ quan dành cho không quân nói chung thì rất ít sĩ quan mà có cái hệ số sát thương này. Thì mình kỳ vọng anh ta có thể giúp cho các tiêm kích có thể đạt được nhiều hiệu ứng hơn ở trên chiến trường. Cái này là tăng thêm phần hỏa lực 20% và đánh chặn 25%. Đánh chặn 25% cực kỳ là lớn. Rồi sát thương thêm 25% nữa. Rồi cái kỹ năng thứ tư là hồi máu, là anh ta có 30% khả năng hồi HP. Một cái lượng độ bền là 250, hệ số là 250. Và cứ 4 giây người ta hồi một lần. Quá là tuyệt vời. Rồi đến cái kỹ năng thức tỉnh là anh ta sẽ có thể dia thêm cái hệ số, tăng cái hệ số kỹ năng sát thương sĩ quan lên là thành 1100. Và có 75% cơ hội giảm tốc độ bay của đối phương đi 50%. Giảm tốc độ bay thì mình có thể là hình dung là các chiếc tiêm kích của anh em sẽ có khả năng đuổi bắt bomber của đối phương hoặc là tiêm kích của đối phương nhiều hơn nếu như mà anh ta tung ra được các cái skill này, đúng không? 50% tốc độ bay là một cái con số cực kỳ lớn, và nó có thể là đuổi bắt và kết liễu được kẻ thù trước khi mà kẻ thù quay trở lại căn cứ của chúng. Ok. Rồi như vậy là mình đánh giá cái bản cập nhật 7.0 này là một cái bản cập nhật có thể đạt tiêu chí là 4 sao rưỡi. Là bởi vì ở đây nó có thay đổi rất lớn về mặt sĩ quan, là nó cho phép chúng ta tận dụng được những cái sĩ quan đã lỗi thời, đã cũ, là những sĩ quan mà mới mở server chúng ta đã có. Và bây giờ chúng ta sẽ có sự phối hợp giữa các bộ kỹ năng sĩ quan khác nhau. Và cái sự phối hợp này nó làm tăng cái tính chiến thuật của trò chơi. Cái việc người chơi lựa chọn sĩ quan nào, lựa chọn bộ kỹ năng nào để cộng rồi để học, đúng không? Để đầu tư, nó cũng là một cái bài toán rất là đau đầu. Và hy vọng là cái này nó sẽ đem đến một làn gió mới, một cái tính chiến thuật mới và một cái khả năng nghiên cứu mới dành cho tất cả mọi người nha. Rồi cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu về cái cơ chế di trú cũng như là cơ chế hình thành máy chủ. Ở đây chúng ta sẽ có 3 cái phân khúc là Rookie Server là những cái server mới, rồi Pioneer Server là những server mà từ 182 ngày đến 300 ngày, và Warrior Server là những cái máy chủ trên 300 ngày, tức là những máy chủ dạng chiến binh. Và những cái máy chủ
như thế này chúng ta chỉ có thể di trú ở trong nội bộ máy chủ như thế này thôi. Điều đó có nghĩa rằng là bạn không thể mang một cái con ắc trên 300 ngày bay về một cái máy chủ chỉ có 182 ngày thôi, như thế là không có, được chưa? Và nó sẽ giới hạn, đâu đó nó sẽ giới hạn về mặt lực chiến mà chúng ta có thể áp dụng. Và khi mà chúng ta đã thỏa mãn điều kiện như vậy thì chúng ta có thể di trú tự do. Điều này có nghĩa rằng là chúng ta không mất vé, được chưa? Tuy nhiên nó sẽ, cái vé đấy nó vẫn còn tác dụng. Nó có tác dụng ở trong tình huống nào? Có nghĩa rằng là gì? Nếu như chúng ta muốn di trú vào các máy chủ vinh quang, những máy chủ Glory Server, thì chúng ta bắt buộc phải tiêu cái vé di trú này. Ví dụ như là anh em đang thấy cái máy chủ S14 là máy chủ hot chẳng hạn, hoặc là máy chủ S27 là hot chẳng hạn, và chúng ta muốn đầu quân cho S27 thì chúng ta phải tiêu vé, chúng ta phải tốn vé. Nhưng mà từ S27 mà trở về các máy chủ chết đi rồi chẳng hạn, ví dụ như S26 là máy chủ chết này, 18 là chết này, 11 là chết này chẳng hạn như thế. Thế thì chúng ta sang được các máy chủ chết đấy thì chúng ta lại không tốn vé, được chưa? Như vậy là gì? Mình hình dung là cái bài toán cân bằng về lượng người chơi có thể đâu đó nó sẽ giúp cho những người chơi có điều kiện di cư, có điều kiện để tạo miền đất mới, hoặc là có thể gây dựng lại một cái máy chủ từ đầu. Và cái việc mà nó phân vùng máy chủ như thế này, nó có thể phân vùng, mình nghĩ là nó phân vùng về lực chiến và phân vùng về cái khả năng cạnh tranh. Còn mình cũng không rõ là sau khi phân vùng như thế này thì việc tham gia CPU 4 nó sẽ tính toán như thế nào, được chưa? Thế thì cái này nó là một cái bài toán cực kỳ khó và cực kỳ đau đầu, và có lẽ chúng ta sẽ cần phải chờ đợi thêm để xem liệu rằng là cái việc di trú này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào trong cái quá trình mà anh em tham gia CT4, và nó sẽ phải phân cặp như thế nào trong các cái máy chủ như thế này. Và mình nghĩ rằng là nó sẽ chỉ cho chiến đấu giữa các máy chủ Glory Server với nhau thôi, tức là giữa các máy chủ vinh quang đấu với nhau, đúng không ạ? Và các máy chủ bình thường đấu với nhau, chứ còn không thể đem một cái máy chủ vinh quang để chiến đấu với một máy chủ bình thường được, được chưa? Nhưng mà chúng ta cũng lưu ý là gì? Trong từng phân khúc với nhau, trong từng vùng với nhau, người ta cũng lại chia ra các máy chủ vinh quang khác nhau, được chưa? Và cái máy chủ vinh quang này thì theo thông báo của nhà phát hành là người ta sẽ chọn ra 300 người chơi active nhất, có lực chiến lớn nhất của một cái máy chủ để tính toán. Được, dựa trên 300 người chơi này thì nó sẽ xếp hạng từ cao đến thấp, và mình đoán là nó sẽ phải lấy ít nhất là 8 máy chủ. Ít nhất là 8 máy chủ để nhồi vào một cái máy chủ là dạng vinh quang. Và 8 máy chủ này bắt buộc là sau này khi mà đi CT4 thì sẽ phải đi với nhau. Vấn đề thế này thì có thể là ép người quá đáng, đúng không? Vậy là nhưng mà ở đây chúng ta có một điều kiện là gì? Các người chơi của cái máy chủ trong cái máy chủ vinh quang cũng có thể di chuyển được với nhau. Đấy. Và di chuyển trong cùng một khu vực, trong cùng một loại máy chủ thì sẽ không bị mất vé anh em nhé, không bị mất vé, gọi là free. Còn nếu như mà chúng ta di chuyển ra ngoài cái khu vực đó thì chúng ta mới mất vé. Và cái vé này nó sẽ phụ thuộc vào số lượng lực chiến của anh em. Nó tính toán giống như cái thời kỳ ban đầu, nó không có gì thay đổi cả, chỉ cái thay đổi khi mà chúng ta di chuyển trong cùng một cụm máy chủ thôi, được chưa? Và điều kiện di chuyển thì chúng ta cũng giống như ngày xưa là chúng ta phải đạt một cái nhà căn cứ trên level 25 rồi không liên minh, rồi quay trở về thành phố City 1, rồi là tháo chức vụ, rồi là hoàn trả tất cả những thứ của server cũ, sau đó chúng ta sang server mới, được chưa? Và cái điều kiện di trú đặc biệt thì chúng ta có thể xem thông tin chi tiết ở đây, chứ còn mình cũng ngại dịch lắm, bởi vì mình cũng chưa có nhu cầu tìm hiểu về cái này. Ok, rồi có lẽ là clip của mình về bản 7.0 có xin được phép tạm dừng tại đây. Còn chi tiết về tất cả những thứ này thì có lẽ sẽ hẹn gặp lại anh em ở trong một cái video cụ thể, một cái video chi tiết hơn và sau này nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn. Goodbye.